Hello, con xin chào cô chú. Hôm nay con ăn mì với bánh bao mì lẩu với lại xúc xích lại đậu xưởng. Đậu xôi. Đậu xôi. Mời cô chú cùng ăn với con nha. Để cho con mấy cái xiên đủ anh. Can. Ủa mày ăn vậy? Ui, Mày ăn vậy? Ôi, nó đi. Ngon giúp. Mày ăn vậy? Đi nè. Mày ăn vậy? Nghe cuốn này nè. Mày ăn vậy mẹ? Wow, mày ăn gỏi sao vậy? Mày thấy cái gì vậy? Quả này ngon nè. Wow. Đốt. Có cái này. Trong đây có trong cái ổ sẽ có một gói này đó. Có cái nữa. Rồi ba gói. Có thêm 4 gói. Lẩu 5 gói, 5 gói nha. Cái gói này cái gói để thả vô nướng con xôi nha. Giờ anh bỏ này em. Đừng bỏ nước nha, cắt ra đừng bỏ nước nha. Yeah. Sẽ có gói đầu tiên, gói gì? Đây, đầu tiên có mì nha cả nhà. Đâu vậy? Gói thứ hai là có đầu vị đi. Xíu không được. Tự biết con gì? Cái nhỏ này. Cái nhỏ xíu vậy đó. Muỗng nhỏ đi. Muỗng nhỏ. Muỗng đi. Cái này chắc mình cho chị em. Mẹ, chị tôi chị to. Không. Không ai không? Mẹ, chị tôi chị to mẹ. Từ có. Anh để xuống đá cho chị bán cái đi. Đó là cái tên là lẩu nha. Đây đừng có à. Mẹ ơi, lấy bộ ớt này. Nước ngon bạc, giỏi lắm, nước ngon bạc. Rất là giỏi, phải không? Lấy sốt không được. Ngon nha, ngon cô chú. Rồi, nóng gì đâu. Cái nha cô chú. Nó bé béo. Béo hả? Béo hả? Béo béo. Ăn béo béo. Mình nói béo nha. Đó. Bé kìa. Nó béo nữa. Chị không có làm gì hết nha. Bây giờ được rồi. Mẹ, nó ngon đổ xuống rồi. Không ai ngon nha. Không biết nói là sao? Này của ai? Chỉ lấy đi. Mình giấy, tụi mình đi bán. Ở dưới này. Thấy đau để lắm. Tụi mình cái ấy đục bữa rồi. Vậy nó cho cho mình gì hả? Mình đục nước. Đục, cầm. Có thể. Nổi giờ mới nổi bên đâu đó. Được quá. Mưa rồi. Mấy canh lấy xem. Ví dụ không? Mẹ, tôi muốn ăn nước ơi. Chấm một cái dần luôn. Rồi, xuống đá. Chấm dưới là. Có ghen luôn đây. Tất cả ghen. Một ớt nha. Thôi, ngay cô chú. đúng rồi. Ghen hộp đó. Ớt à? Nếu mà chấm hộp nó sẽ mặn mặn cay cay còn. Không không vậy đó. Ghen hộp cay. Nó ăn nhiều lắm. Đây mà xương cái môi luôn. Dạ, dạ, 2 phút nữa. Bỏ đây rồi còn thấy nó có không có. Cái môi mẹ. Xương mà. Nấu. Đó thì tôi đó. Giờ chấm với bột. Nhúng chân gà luôn. Nhúng chân gà này. Ở cùng đây thôi. Ngon không? Cái này ngon nha. Mình phải quặn nha. Ngon nha cô chú. Vậy chứ nó trông như vậy vậy. Gốc kìa. Bữa ra không? Đây mà cưỡi đây. Hả? Để nó ngon đi chứ không vậy. Ăn nữa nè. Để cho tôi ớt. Không bận nha. Đâu là mẹ chứ không được. Đây rồi, qua đây. Đó. Em đọc đi, em thử thăm. Dùng hộp á. Ngon. Dùng hộp đó. Được rồi. Xì này mới cho nó coi.
Tuột rồi mà. Chưa, có đỏ chưa nở kìa. Trụng lên đã. Tuột rồi nè. Chưa. Mày nhỏ cái nở lại con mèo. Ồn quá à. Nhỏ cái nở lại đi, ồn quá đi. Cái này mà thành đâu rồi? À. Ồn từ. Tiền. Đó. Bây giờ có nấm con cô nè nha. Nè bà thảo nè. Bò nè, bò thịt cũng nha. Mẹ nó tao đỏ nè, rau là tao thịt cũng nha. Rau nha. Tôi thấy tao bỏ vô. Đây hạt sen nè. Nói chung nó nhiều lắm thôi nha. Đây là lẩu gì để quên nè. Tôi coi nhưng mà nó lẩu gì quên. Hả? Thử nè. Thử nước chút nha. Ok này. Mẹ con muốn ăn nấm với con muốn ăn nấm với đậu. Mẹ con muốn thử đi. Cái nước này mình đi bò nè. Nhưng mà nó lại là không. Mình chơi thử nước bò. Mình. Bò nha. Bỏ vào. Mình tay luôn nha. Gì? Cho mấy của ba hả? Ba. Không bay đâu tự. Đây, từ từ. Mấy cái này được. Con cái này luôn á, tự nhiên mà lấy của ông kìa. Đúng rồi. Không. Mình sẽ chấm nó xong nha. Rồi. Lộn đủ nè. Không ướt. Không mày. Đúng rồi. Thì đã không phải đâu. Mà lại không mẹ trong ba nó cũng con rồi. Cho ba cái lên. Rồi bây giờ thử ra. Mày con miếng này. Mẹ không bán chuyện trong con làm khổ quá à. Con miếng đi. Ra lấy một cái nước sốt mì. Cảm ơn mày. Rồi, rắc cái phần nó có cái gì. Cảm ơn mày. Tôi cho số xanh đen nè. Đúng con mà. Không được. Cái phần gì thì chắc là bạn hay rồi. Hay là mình ăn mất nha. Được con mì. Mày không ăn ngắn. Không được. Mới vậy rồi. Mấy cái người kia thôi. Nè, rồi. Rớt chén đổ nữa. Ủa, lắc đi con đi. Nè, Đi. con Nắm nắm đi. đi. Rồi mẹ thử. Nắm rồi. Nó ngon rồi. Đưa ăn mùi. Video của Quang nha, cả nhà mình đến đây là hết nha cả nhà. Xin hẹn mọi người ở clip sau nha. Mọi người xem video hãy bấm like và chia sẻ cho cả nhà mình để mình có động lực làm video nhiều nha. Bye bye cả nhà nha. Bye.